lẩu nấm hải sản. Một sự kết hợp tuyệt vời giữa hương vị biển cả tươi ngon và sự thanh khiết, ngọt lành từ các loại nấm là món ăn không thể thiếu trong những buổi tụ họp ấm cúng. Tưởng tượng cảnh ngồi quây quần bên nồi lẩu bốc khói nghi ngút, cùng trò chuyện và thưởng thức từng miếng hải sản tươi ngon, ngọt liệm, vị ngọt thanh của nấm thấm đượm trong nước lẩu đậm đà. Đây chắc chắn là một trải nghiệm ẩm thực khó quên, gắn kết mọi người lại gần nhau hơn trong những giây phút vui vẻ và hạnh phúc. Nào chúng ta cùng vào bếp. Nguyên liệu chuẩn bị: 150g chả cá thác lát, 200g tôm sú tươi, 150g mực trứng. Tôm mực rửa sạch để ráo và hấp chín khoảng 8 phút, tôm bóc vỏ và bỏ chỉ đen. 150g thịt sườn rửa sạch với nước muối loãng và chanh. Luộc sơ, cắt khúc vừa ăn. 100g giá, 2 quả cà chua, 1/2 củ hành tây, 3 củ hành tím, 3 cọng hành lá cắt nhỏ. 250g nấm các loại gồm bào ngư, nấm kim châm, nấm đông cô và nấm đùi gà, tất cả rửa sạch, luộc qua nước sôi khoảng 10 phút. 250g cải xoăn, rau mồng tơi rửa sạch để ráo. 150g bún tươi, 2 gói mì, luộc sơ qua nước sôi vớt ra đĩa. Nấu lẩu: đun sôi nước, cho sườn non, cà chua, hành tây và hành tím khoảng 7 phút cho ngọt nước. Tiếp theo cho nấm các loại và dùng muỗng cà phê múc từng miếng chả cá cho vào nồi, đun nhỏ lửa khoảng 8 phút, thêm muối, đường, nước mắm vào nước dùng theo khẩu vị. Sau cùng cho hành lá vào là ta đã có nồi lẩu nấm rồi. Thưởng thức lẩu: trong một tô cho vào ít bún ít mì, thêm hải sản tôm mực, ít rau cải xoăn, rau mồng tơi. Múc hỗn hợp trong nồi lẩu vào tô, thêm hành lá và ít tiêu đên lên trên để tăng thêm hương vị. Chả hấp dẫn quá phải dùng ngay thôi. Mỗi lần quây quần bên nồi lẩu nấm hải sản, chúng ta không chỉ thưởng thức một món ăn ngon mà còn chia sẻ những khoảnh khắc đáng nhớ cùng bạn bè và người thân. Mùi hương của nồi lẩu thơm lừng, sự hòa quyện của các nguyên liệu tươi ngon làm nên một bữa tiệc vị giác khó quên. Hy vọng rằng món lẩu nấm hải sản sẽ trở thành điểm nhấn tuyệt vời cho những buổi gặp gỡ sắp tới, nơi mọi người có thể cùng nhau thưởng thức và tạo nên những kỷ niệm đáng trân trọng. Hẹn gặp lại các bạn trong những bữa tiệc ấm áp, đầy tiếng cười và tình thân.